So, without any further ado, I'd like to to open up our conference with a traditional kutsia. Let me tell you about our singer. Her name is Yua Chang. Tu ya la pi peru like peru tong shala na ya Yua cha. Nếu như tuần sai mong thủ nếu chưa hiểu sư này chúng ta cần đấu tiệt si hai chân này chú kỳ cứ chia nếu kia nếu tụ keng nếu cỡ nếu tụ keng nếu lồng lại cho lâu sư kỳ thấu bé chỉ mua class chỉ hay bé tụ keng bé tụ teacher sư biết hả so nếu cỡ nếu tụ keng kỳ thấu bé sa chơi nếu lo hãy rằng câu là khi biết trong sáng nào I like to welcome to the stage a Hmong girl from the mountains at 9 years old. She taught herself how to sing and how to create poetry in the traditional Hmong form, Kutsia. Please welcome to the stage, Yua Chang. Now notice the cool sunglasses because she picked that up from Jay-Z. Ya châu nó thành công, sinh chỉ tê tỏa trời chờ lọ, luôn tụ sợ oan bà lu tê sợ oan trọ, luôn tụ oan bà lu tê sợ oan trọ nhà lọ, luôn tụ sợ oan bà lu tê sợ oan trọ. Cô say chi tê tù mong chờ chờ tạo cô say yo cho có pro bù ca nè bố cho tờ ca cho pro tê cu tê dê tê nhỏ cu trung cho pro tê cô say dây phòng yu dê cho tê cu mong nè chỉ tê tòa trời chờ ta cho pro tê cu tê dê cho tê cu cho pro tê khâu san dây phổ yu dê cho tê nhỏ cu rồi chỉ tê tòa trời chờ dù ta kê chú cho bố cái nè bố của khâu gì chạy cho ta chỉ tòa dù tê ya ca cho pro nhu tử ca bố của oan cái cảnh cho tổ tỏ cả chỉ tê tổ trời chờ ta lâu tí trong tổ màu lâu tí ha chỉ bù cha ya nụ la chia yo bù nè lên tàu mi chỗ của sĩ con cái chỉ tê tổ trời chờ trên này chỉ nụ chế chỉ lại tu lại trong chế chữ tổ lu nhuận này nhỏ tổ khó sẽ tớ trong có bờ chỉ bù cha ya nụ la chi bù nè lan đâu mi chỗ của sĩ con cái chỉ tê tổ trời chờ ta yo tổ lu nhuận này nhỏ một khó bờ nè giờ sâu nó này giờ bây giờ tu dần thành chỉ tiền sẽ do cơn đau là tông đau cơn đau là sợ do sâu rõ bỏ ra dù tuần rõ chùa sẽ do tàu lu và lu chỉ tu lùa nhỏ của chùa nè sẽ do sâu rõ bỏ ra dù tuần rõ lu sẽ do tàu lu và lu chỉ tu lùa ru do là gì tiền lâu trên ta xin chú tua tàn trọ do kinh trồng ra bà do tập lời ra dễ trái để xây lù xây giữ chế do sơ oa nụ oa chữ mồ nhọ nè gì và tí hoa tài lưu chế cổ chùa cha cho cổ chùa chèo giờ sâu nó trái để tu dần xây chế chế trái tim nè thì chỉ do tớ ra sẽ do tớ lời ra bà trái do mù cỡ chủ tớ chủ chế do mù nhỏ là lưu trí cổ chủ chỉ cho cổ chùa cha trái do nó chỉ cho nó chỉ chờ
chế yon chế lo yu số chế cho cá lợ nó chỉ sợ nó tự chỉ cho chế lo số mẹ nó mẹ chữ lu chế cho cá sọ ya nô lẹn đầu nô lu nhớ nhà plơ trần con thủ bị tổ say hoa từng gì gì trái tê tu sai lúa chế yo cỡ chủ tổ chủ chế yo mong thu tiền nọ tiền chứ một cá lớn nè ý chú tí trái yo nô lẹn đầu nô lu trả trí đâu một trần con thủ bị tổ say hoa từng gì một gì ra trái yo cỡ chủ tổ chủ chế yo chú nè ma mi số một cái luôn đủ cả chế yo rong ta lu là say. What's show này tai? Let's give her another round of applause. Thank you. I cannot even do justice to the poetry that you just heard on stage. But in essence, it was telling the story of the Hmong journey, and I don't even comprehend all of it, but in a beautiful way, almost, I tell people it's the equivalent of a Shakespearean poem in terms of the rhyme and the imagery and the metaphor about Hmong, our journey before the war, during the war, and after the war, and of sacrifice, of hardship, and coming to this country to start our new lives again and beginning from scratch. So thank you, Grandma, for that poetry. Her grandson told me that she just wrote that last night. So, up next, we have a local band here called Shadow Echoes. Shadow Echoes is a Hmong American indie rock band consisting of Pada Lo, Chu Feng Yang, Shuana Yang, Chu Feng Xiong, and Kang Vang. They are deemed the People's Band. Shadow Echoes released a full album entitled Won't Stray in 2006, and since then, they have played throughout the U.S., spawning the hit song Bay High. Please welcome to the stage, Shadow Echoes. Hello. Hi, everyone. Check. 1, 2. That was a little beatbox, sorry. Okay, Tutor said the band, but it's just the two of us. We're going to do an acoustic version of Bay High. Yes, we are. Can I get a hey? Can I get a ho? I like that. All right. What did you want to say? Oh, thanks for having us. It's an honor being here. And if you know the song, feel free to sing along with us. This is our song called Bay High. Hope you enjoy it. You guys here? Good. Yo cho Bay High mơ cứ chia cứ tua nhà sâu trâu chỉ mua lên từ ba mỏ cú xia chỉ mua lên từ gió cú xia bố xóa bỏ ta cho yêu bi đua khó tư lo bê sĩ cùng lo trái bê hai mông nó này xóa qua cụ qua địa lý
cho cho bê hai mơ bê bông bê chơ bông đau dấu chỉ mua lên từ lu mò cú xia chỉ mua lên từ thơ gió cú xia kim bao xóa bao ta cho yêu bi đua khó tư lo bê sĩ cùng lo trái bê hai mong nó này xóa wa cu qua yên lý cho này cho qua qua yên lý loa yên nhớ mỗi nữ lung đủ mà chẳng đủ đâu bê lo bê sĩ sông wa ý kì lo bê sĩ sông wa ý kì Thank you guys. Ocha. Awesome job. Great job. Great job. Give it up for Shatter Echoes. That is so much talent. Wow. When I grow up, I want to be just like that. And then just a quick recap. When they close, wow, that is very powerful. Let us come together. Let us be one. That is what it is. So amazing. Thank you very much. We are now moving on to a welcome from our president and CEO of the Hmong National Development Organization. I am very honored here to be introducing Ms. Bao Vang to you. I have known her for many years. Actually, she and I started at the state together. I have known her before she became this all-Miss powerful and amazing woman. She's moved on from the Department of Human Services to work at Ramsey County, very successful at the county. She's gone on to
have some very successful businesses, an entrepreneur. She's been very involved, and as you know, in the communities. I know she's worked on my campaign. I've worked on her campaign. We've helped many folks on their campaign, and I think the last number of years when she has taken over HAP, I have just been very amazed at the work that she's done. She's taking our community to the next level, and I'm so very honored that she is in herself a leader among all leaders. And I'm very excited not to only know that she's only a leader, but she is also many others. She is a mother, she is a wife, she is a daughter, she is an aunt, she is a friend. And with that, it is my great honor and pleasure to welcome the Hmong National Development President and CEO, Ms. Bao Wei. Hello, everyone. Good morning. How are you guys this morning? Let's make some noises to show how excited you are today. I think you can do better than that. I know that they did roll call earlier and they missed Minnesota. Right? Okay, so we rocked, right? 让先到李干说海古伦北环巴巴古要到特区了是特多的陆共和Hmong National Development 让先到上到要一上话自包就上够ว่าเป็นHmongเตอร์จ้อตัวย้อนเราได้เขียนอเมริกาเนาะเทียย้อนทงการตัวเนาะกู让先到ว่าเป็นจ้อเนาะจ้อชื่อเป็นจ้อเนี่ยจ้อจีเป็นจ้อเธอจ้อเป็นติตู้เต้นชัยเป็นจ้อว่าเขาหลือ chỉ là cho sáng kỳ cần đâu sáng qua la lụa cho lên số tuổi nó nói này tua là nó因为要的啊那啥个那mua ít họ sĩ hậu là một bỏ bé tê cũng nó cũng chịu theo chỉ ta lên đó đó là một network theo là một chỉ kho bên Hmong là giá tuần đây vậy trong này nó cũng theo trong xuyên tàu và này họ tuần nóกูจะถามมันจีเจ้าไอเดียเป็นลูกกงจงแล้วสิเป็นลูกกงเขาเนาะ Hmong National Development เป็นลูกหอบเพียยตันได้ไปเสาได้ชีเป็นลูกกงเขา Hmong National Development เนาะแต่เล่นในเป้าเลยเป้าชงแล้วชี้ชงเท่าเลยเนาะเป็นกูต่อละมูกงเตะเจ้า Hmong American Partnership เดี๋ยวชงเราอย่าชงสุดท้ายว่าถอลูกกงเขาเนาะละมูว่าเขาหรือว่าเกย์อย่าไปชวนละมูเอาลูกกงเขาเนาะอย่าเราว่าอีลูกหรือซื้อyou're completely merged into one organization at the local level and at the national level. So will we become one board of directors doing the work on behalf of the entire country, representing H&D and H&D's brand, and Hmong American Partnership as the largest social services organization in the entire country. Of course, this conference would not have been possible without the many, many supporters. Chỉ hay cho bây giờ tôi la lụa, và nếu muốn nhớ một chia tập ba lúc cùng chung nó, là một trò bây giờ sponsor hậu lũ sinh City of St. Paul nó là một trò bây giờ sponsor ở nhà trò Sa Foundation. Giờ này nó cũng sẽ thảo lũ sĩ hở nó là một trò bây giờ sponsor. Our champion sponsor of this conference is Bush Foundation, City of St. Paul and Visit St. Paul. Our leadership sponsor is AT&T. And our partner sponsor is R.F. Bigelow Foundation, the St. Paul Foundation, Comcast NBC Universal, and USDA AMS. Let's give our sponsors a round of applause. Next, I want to talk a little bit about the theme of the conference. The theme of the conference is honoring our legacy, onward to prosperity. Lúc rảnh mua đã khó tìm bé họ kế sĩ thả xong nó giờ thì có bé dọn trống cho thì bé dọn lên từ dọn trống bé tê kinh cử họ bé nhẹ bé gì họ bé tê cố tu cho cố nên nó cố chứ ý mình họ tiền mua lỡ bé thế li tôi cho tới America cả nó bé thế một tàu ít kỹ là giờ toàn đây từ bao nhiêu xong honoring our legacy nó chạy tàu lên nó onward to prosperity nó chạy tàu thì giá bề xua bây giờ là hoa hậu lưỡi lý trả bây giờ công ty là một address bây giờ mình họ bây giờ community lý trả coi thì bây một tàu ít cái rồi là giá tận đây vì vậy nên nó bây giờ thì mua tàu họ tìm the conference của thì honoring our legacy and onward to prosperity vì vậy nên nó là một tàu tác kỳ thế năng kỳ
นี่ยมัวขอ opportunity ละโมเกิดในจะ workshop ละสิจะ presenters ที่ชิตาลินเดไปจัด plenary speakers ยละโมเคียเก่งคือจ้าเดียถกเป็นยาเปกูเตกูเชอเลยเตได้เตนูจังเดเกว่าเนี่ยเนาะป้าเตเชอเมกาเนาะว่าเกว่าจอว่าจอเขาจะไปตัวนะเขายลิจา so ว่าที่จะเชื่อเดียเขา panel ยาตอนเตยลองเดเนาะยละโมถาจ้าเตเนาะไปจัดตู้จันทร์ในตัวเขาเนาะกันนี้จบปัญจัยจงเทียก่อนนี้เขาเกิดจากเก่งเกินแต่ไปเชนในห้องวิธีนี้ยังมีอเมริกาเนี่ยตัวอยู่ตีนอจะแฝงดาวนี่กูจะเป้าใจเดียววิจารณ์ห้องเตตัวเตเชนออย่าเขาเนี่ยรู้สิเขาจงตรงนี้นะ next I wanted to honor our veterans แต่ลินในตัวเป้าเก่งคือชงอ้อพาเก่านึกเขียต่อให้เดียชัวร์8%เราสิไปแฝงปวนแต่ไปจะเนี่ยจะซีเราจะกู้ตู้จ่อเราสิจะเท่าจ่อว่าจะไปตัวเทเชอเมริกาเราหรือซื้อชัวร์8%เราซื้อ that's not a lot out of your population นะ也因为呢，比较孤独着，你估计莫知道了。这错想比重要上的建议，这错想比主安的呢，也因为呢，古啥头个比较孤独着，但是呢，也等你以后呢，头个你神主要，比好包等你要领对的。OK， 今年一包的比较孤独着。chỉ chúa cho lên là giờ họ nói chỉ bây giờ tôi chẳng xài nữa cái nên chọn trong bây giờ là cho gì nên chọn chọn trong là tây xuyên gì là muốn trả bùa bây giờ tôi cho tây chợ Mỹ nó giờ này nó bây giờ tôi cho tây chợ Mỹ nó bây giờ mua bây giờ và tôi cho và giờ mình ở Mỹ thế giờ giờ thế này họ nhớ họ nói là thằng này sinh chủ thế giờ okay not a lot of people okay so cụ thọ cho bé itu tu lo cho nó New York li bé through khó section đó. Do you want to come up? Okay. So lúc xí hồi nó New York lo cho bé mình chỉ cái trái cho để bé có mua cái appreciation là gì cái rong xia là gì khai khoa cho bây giờ tu trâu lại cha thì cô yêu cha này li bên nào. What's up? Group, attention. Present arms. Order arms. Thank you for your service and your sacrifices. Without you, we wouldn't be here. Without you, we wouldn't have the freedom that we have. Thank you. What's up? You may be seated. Okay, so this concludes my welcoming. I know that I prepared this fabulous speech, and they told me we're out of time, so they said you cannot speak anymore. So, và thế chia sẻ hay thì nên tuần đó nó tới rồi nên cái tông đầu dàn đầu trả nên cho một sự cho nên luôn nên là giờ tuần đây thế chỉ ta lên đó cái này sẽ có opportunity now. Be more a lot of working professionals, and to my working professionals, you have a lot of young leaders here today, and for the next couple of days, I ask that you make yourself available to these young leaders because they are our future. So thank you all, and have a great conference. Hello, okay. At this time, I'd like to introduce St. Paul Police Chief Tom Smith to come share some remarks. Good morning. Good morning. Naijang. I am so honored to be with you this morning just to say a few brief remarks and to welcome all of you to the city of St. Paul. Those of you that have come from a long ways away, from the West Coast, from the Carolinas, thank you for being here. I hope that you'll also spend some of your money here in the city of St. Paul. We have 2 Hmong international markets and many wonderful restaurants that I grace all the time. 2 promised me, you know, I have to work on my Hmong. My Hmong is not very good. He's going to help me teach me more of the language. But he said, Chief, first of all, you have to learn to speak English a little better. So we're going to work on that together.
I am proud that all of you are here today. To the young people, to our most honored Hmong American vets, that I have great gratitude for your service and your honor. We have a great thing in the city of St. Paul here, and it's called partnerships. And you're all here today to talk about development, about education, about prosperity. And our Hmong community here in St. Paul is the very fabric of our city. We have great partnerships and relationships. You just had the opportunity to hear from Bao Vang, who is a great partner even with our police department, as we work to make sure that our young people, our young Hmong men and women are safe in the city of St. Paul, to open up educational opportunities, and the same with our elders that need to learn more about the systems that are here with government. And Bao and the Hmong American Partnership does a fantastic job. To Mai Kao Hang at Wilder Foundation, I saw her here somewhere, a great partner that provides so many services to our Hmong community and so many more here in the city of St. Paul. To our Hmong Clan Council of 18, I'm an advisor there. Very proud of, where we can talk about different things within the city to make sure that we are one of the safest, and actually we are, the safest small, big city in America. We say that all the time. Again, I am so proud to, even within our police department, many of you probably don't know, the St. Paul Police Department we are the capital city, the second largest police department in the state of Minnesota. And I have 50 Southeast Asian and Hmong police officers, more than any department in the state of Minnesota, and one of the largest in the country. Our Asian Police Officers Association, Chu Jimmy Yang, who works for my department and is the president, they do outreach work to young Hmong, Karen, and other men and women. They take them on field trips. During the holidays, they help people that don't have the means to have good holidays by doing fund drives and giving back to the community. That's what's so important. I hope that you get that out of your conference today. We have great leaders here in the city of St. Paul. From our first city council person, Dai Tao, and I hope that Dai is here somewhere or will come here. Dai Tao is our first Hmong city council person in the city of St. Paul. To Feng He, who is our state rep. Very fabric of St. Paul. It has helped us to become even a stronger city. And I want to end by saying this for the young people that are here today, college students and high school students. You know, Tu and I share some commonalities. Tu grew up on the west side and went to Humboldt High School. And I graduated. We both graduated from Humboldt High School. I was a young man that struggled. And at time, I actually had bad relationships with the police department, if you can believe that. But I changed my ways because of mentors and because of the diversity that we share in this city that is like no other. I watched Tu as a young man. I was part of Neighborhood House. I was a board member. It's right across one of our great nonprofits across the river. Tu was a part of Neighborhood House along with his family. I watched him develop from a young man and a high school student to an internationally known entertainer, to someone who does spoken word, to someone that just has tremendous, tremendous gifts, but he's given back to others. And that's my message to all of you here today, to the young people. Whether you want to be an entertainer or a police officer, whether you want to serve in our military or be a doctor, whether you want to work for a nonprofit agency like with Bao at HAP or Mai Kao at Wilder, there are opportunities for all of us. It's what makes our city great. It's what makes your community a group of individuals that I am so proud of, because you've helped to make our city a stronger place and our country a stronger place. Enjoy your conference. Bless you all, and I hope that you have a great time while you're here in the city of St. Paul. Thank you. Thank you.
Thank you to the chief. He's been a great partner when I was on the St. Paul Board of Education. Before I go, I do wanted to acknowledge that there's a lot of great things that's happening in St. Paul, but I also want to acknowledge that we are not alone. We are the Twin Cities. And I wanted to make this special announcement that we do have our very first elected official in Minneapolis, Minneapolis City Council, Blong Ya. So please give it up for him. And he and the community on the north side in Minneapolis is also doing great things. So we love our partnership with Minneapolis also. Next, we are now transitioning to our first session, our plenary session on honoring our legacy. This plenary session goes behind the scene of the evacuation of the CIA secret war military base, Long Ting, on May 14, 1975 in Laos. Meanwhile, the United States evacuated out of Saigon in April. That concluded the Vietnam War has been widely written and discussed. What took place in their situation in Laos remain unknown. As this year marks the 40th anniversary of the Hmong migration to the United States, the 4 panelists that will be coming up shortly will share their first-hand accounts of what took place on that day that changed the course of the Hmong history in Southeast Asia forever. Each panelist has different roles in the logistics and planning process to evacuate General Vang Pao, his top military commanders, and their family safely out of the secret air base in Thailand. Chỉ tuần đây nó bây giờ xây ra cái những lô nó sẽ từ thầu cái bây giờ cái nát gì cái bây giờ sông trái tôi bây sông trái chỉ tới chỉ chờ nữa tôi tới chơi mình nó để thằng mình được bây xây. I'd like to introduce to the stage Lee Pao. Xiong is the current director of the Center for Hmong Studies at Concordia University. He's also a professor of American Government Political Science. Lee Pao holds many titles before. He served as the Director of Housing, Policy and Development for the City of Minneapolis, President and CEO of the Urban Coalition, Executive Director of Minnesota State Council on Asian Pacific Minnesotans, and more. Please welcome Lee Pao Xiong. All right, good morning. It's one of our panelists, the mother is quite ill, so he won't be able to join us, unfortunately. But we are Monglish, yeah, no Mongtelo English. This is the they you teach the this is lot teach the not Rangolio lo Mong la Pauchi teach lo English la Pauchi teach long. Anyways, to understand the context of what we're trying to accomplish up here, it's important to understand the historical background of why we are here. And over the last couple weeks, I've been mulling over the fact that how do I tell this story of our engagement, of the Hmong people's engagement in the war, the secret war of Laos, and our relations to the Vietnam War. And it's very difficult to do that in 10 minutes, so I'm going to do the best that I can here. But before I do that, I want to thank HND, particularly Bao Vang, for working with us and for your flexibility and putting this panel together. And also Noah Vang, he orchestrated all of these, all the panel members here. So where's No? He's way back there, so give him applause. So why Southeast Asia? I think it's really important to understand that during the 50s, there was this Red Scare throughout the world. And America was fearful of the fact that if America don't intervene in the conflict, the various conflict in Southeast Asia, that the whole region would turn into a communist region. And so Laos was a very critical country because America believed that if Laos fall, the rest of the region will fall. That's the domino theory, and some of you may have read about this in your history class. So Laos was a strategic country for the Americans. But prior to that, you know, there were major conflict between the Viet Minh
and the French, which culminated in the defeat of the French at Dien Bien Phu. And because of that, an agreement was signed it's called the Geneva Accord of 1954, where there would be ceasefire between North Vietnam and the French force. And at that time, French colonized Southeast Asia, so primarily Laos, Cambodia, and Vietnam. So that agreement basically declared Laos and Cambodia as a neutral country. Right? Neutral country meaning no one was supposed to be in Laos, but everybody was in Laos, including the Vietnamese and the Americans, right? And the Chinese and the Russians. Right? And so soon after, in 1950, in Laos, the communist government, the Viet Minh, has already started to finance the operations of the Pathet Lao, which is the communist faction in the country of Laos, by providing personnel as well as arms. So over 7,267 Vietnamese personnel were in Laos at that time, supplying over 5,000 guns to the Pathet Lao. Then another critical point in the history of that region is the Cong Lê coup d'etat of 1960, where Captain Cong Lê, the deputy commander of the 2nd Battalion parachutists, staged a successful coup d'etat in Vientiane in August of 1960. And he made the unfortunate mistake of basically calling for all foreign forces to leave Laos, especially Americans. I mean, it's kind of interesting how they inject that in there. And of course, the Pathet Lao loved it, right? And Pathet Lao didn't want the Americans to be involved in Laos. And then in 1961, President Kennedy became the president, and he continued the policy of containment by President Eisenhower. And it was during this time that Colonel Belair and General Vang Pao actually met. So Colonel Belair, in consultation with the Prime Minister of Laos and the King of Laos, basically authorized Colonel Belair to come and meet with meet with General Vang Pao at Tha Ton Ta Vien on January 3rd, 1961, thus sealing the relationship between the Americans and the Hmong. And the Hmong began to serve as surrogates of the American armed forces under the names of SGU, Special Guerrilla Units, and we have many of those SGUs in the audience today, as you can see. So our key objectives, the Hmong key objectives, was to engage the North Vietnamese in combat so as to relieve pressure in South Vietnam, and also to sabotage roads and bridges in Laos used by the North Vietnamese to supply their troops in South Vietnam. Many of the elders talked about the Ho Chi Minh Trail. Ho Chi Minh Trail is actually south of Laos, but many of the routes actually connected from the north into the Ho Chi Minh Trail. And also to rescue American pilots who were shot down over Laos. So if you're flying into Vietnam and your plane gets shot, you're supposed to fly into Laos and to parachute, and so that the Hmong could rescue. And then later, the Hmong were tasked with were in charge of guarding radar installation in Laos, and that's Phu Pati. So since then, we've had many bases, but one of the major military bases that's very famous, and most of you, all of us here, came from this particular area, and that's Long Keng. So Long Keng was a headquarters for General Vang Pao from 1962 to 1975. It was also an air base operated by the CIA, and over 40,000 people lived there. So another major significant turn of events for us was the Vientiane Agreement of 1973. In 1972, there was a secret meeting between the United States and the Lao and the Vietnamese in Geneva, and basically to bring closure to the conflict in Southeast Asia. So there were mounting political pressure in the U.S. People were protesting. People didn't want the war to continue. And so in 1973, Henry Kissinger actually flew to Vientiane and met with the Prime Minister and asked the Prime Minister to sign an agreement to establish a coalition government. And so the Vientiane Agreement was signed on February 23rd, 73.
and which calls for the reduction in Hmong forces and also the integrations of many of the SGU into the regular Royal Lao Armed Forces. And also to call for the US and Thailand to end military operation in Laos, but there was no mention about asking the Vietnamese to cease their operations. And so the establishment of the coalition government was concluded in 1974, and Dr. Young Dao is one of the members of the coalition government. And so if you go to his session today, he'll talk about the role that he played and the role of the coalition government. I think his session is 10:45 or so. So on February 22nd, 1975, the final defensive outpost for Long Cheng was defeated. And on May 9th, 1975, 30 high-ranking government officials in Laos resigned. And then on May 10th, 10 ministers also resigned. And enemy tanks were sent to Long Cheng to basically get ready if the Hmong were to fight. Right? And so there were many spies in Long Cheng, and evacuations of families of military leaders started to happen on May 10th. On May 11th, the Vietnamese troops and the communist troop already surrounded Long Cheng, and Dr. Young Dao flew to Long Cheng to meet with General Vong Pao to discuss future plans for the Hmong and also the Hmong in Laos, staying in Laos. So in 1970, and so a lot of things happened during the month of May, from evacuations that which occurred on May 10th and 11th to the 12th, when the Americans actually sent three airplanes, the C-130 as well as the C-46. And so the C-46 were Lakota, these are larger, and the C-47 were much more smaller. And so the evacuation took place, last day of the evacuation was 1974. So I have up here people that were part of that evacuation. First of all, I wanted to introduce Captain Sainu. He was the late General Vong Pao's house security team and assisted in successfully evacuating General Vong Pao out of Long Cheng in 1975. So he'll share his first account of what was the process and how that took place. I also have Major Van Ka, a helicopter pilot during the Secret War of Laos, and he was he flew one of the three helicopters out of Long Cheng with key military leaders as his passengers. I always heard about the C-130, the C-46, C-47. I didn't know that we were flying people out of Long Cheng that final day on helicopters. So look forward to hearing him describe that chain of events as well. Then we also have Miss May Yang, and she's a former teacher, an entrepreneur, and a wife of the late T-28 pilot Van Su. So if you go on YouTube and you type in the Secret War of Laos, you see the bravery of Vang Su, actually his T-28 bombing some of the ridges in Long Cheng. So go on YouTube, check out Vang Su's bravery, and unfortunately he didn't make it, right? So with that, I'm going to start asking my questions with Captain Sainu first. Cú ya hai lùng mông sao cái bé họ panel này cái pi họ nói bé hai lùng mông là thế nào? Thảo lúc sẽ hỏi tích chơi yo tao nữa nè, nên ba yo cho bé sinh mà tàu tích chơi nên ba để trả thia thảo lúc sẽ hỏi là nên bọn này họ thả để trả thia lo sẽ nào? Vấn đề của cô yo hai lùng cô thọ hỏi theo ở cho tụ thay cho đợi lúc còn họ HMD ở tàu chờ pe tôi đã hôm nọ theo cho tôi ý trong nọ chữ America là pe cho thầy cho để pe trên mong so lên so tụ cho cho mình tụi mình nhỏ và cho tụ chờ thiên sản chếวันนี้ตัวnhớ được mà nọ cô giờ mua bia mình gì ra đan năng mà đến đây giờ lên từ xã bao ra đan nó có mang chân mà hữu cũ đồ tọt chế nè họ nói giờ bia lụa bờ chế bia chế chẳng sư thầu lúc đấy chờ gian đàn đề mà chỉ hay là đối tượng lấy bỏ nữa tới hay mình chỉ là
thế sự của biết gì lúc ý liền tu giờ lúc bao liền tu vừa tờ họ lúc tây chờ là chùa nay phân ba bỏ và giờ bên mong tụ thầy cho nếu dân chỉ xã có lúc tây chậm là bông chỉ xã cho trộn mong là giờ lúc tây chờ là chùa là giờ chế năng là chùa bây giờ là chùa bỏ chế giờ linh đạo này thì hồ này cho này thế hạ nhau hạ rong hạ chùa thì nhau hậu trong lòng chân lão sư thả quân đồ rù thảo lúc ý liền đồ chẳng đồ đầu lúc bao liền đồ lúc họ phía họ lão sư thả đó giờ thả họ hay tiền rồi nó tạm ra lia là bố đầu lụa phàm bản là bố bên trả là giờ tua trong lòng chân đầu lúc chỉ liền đồ và bây giờ mongวันđó tạm ra lia là sư tua là đầu cầu chỉ想被不要摸本事đó là nhau tàu giờ liền nói những bỏ hạt tiền bây giờ đó bảo liên nhau chỉ tàu này phải mà bỏ theo hồ cho này thế hạ là suy thả họ suy thả mà này mua liền nó yếu xã có số đời nó mua cái công ty cho tu trò mong theo chọn mong muốn nhau đồ sa sinh hoạt sẽ lòng sa sinh sẽ nhân bari và lúc chờ tiền tàu mà suy hại sổ cho chạy trở lại xã nhà anh xã nhà xong xa chọc bê xã nhà nó xã nhà đó giờ hai tiệt giờ có thì cho tôi cho tới đi chờ cho cả ai chiêm bò thêm bò là suy hại đó xã activity suy phải cho cái ôn nào ở chữ cái thời cho là trả luôn đi chờ là chùa giờ lên đó để suy này phong ba bỏ này thì cho tôi cho thay thì cho tôi cho xia là tôi cả cho xong xài cho plau xài cho bê xài cho plau để sử dụng bảo lia lấy chẳng xa tu trò tu trâu lụa phong bản tu trò sẽ là phổ khôn mong cả sĩ và viện đầu cha cậu xe tu nên giờ lên nào mà thế thì tôi ít học cái nhiều xe trò này phong bỏ nè cho nên phong bỏ thế thì giờ lên để chế tàu một nhà được sát sinh nhân bari mà là xe hay số sao chạy khó nó giờ khó và supi đợi lu ít lịch cho lu probably này phong mà bỏ xã hội địa在里家了，在亚纽克约着专门把这，那天里这几些，这里呢还得苦呢，那还得约着过年晚上，木头看面的，木丁贴给我爸，个阿么啥，那木头太的生家วันนาlà một thọ cho nên sự thay sẽ thầu cơ là một giải bế và bế là nhà đồ sát sinh sinh nhân bari có công đa giả tăng gia nằm một đó ba lại kèm thao muốn chia tổ sau xóa xa thọ và nên tàu chơi tôi rồi rồi chân tôn ta cả nữa đã tí tàu cho thay lia do hạt tiền bế cho mong là nhà đồ sát sinh nhân bari là sinh hoạt sẽ làm là và cho thay lia là bộ mua kế công ty nhà lên nó họ hỗ trợ nó mà giờ này phải mà bỏ chỉ xã cả lúc đấy chơi bóng chỉ xã cả nhà là có tới tôi chơi chú nơi theo plan lên nó để chỉ thầu cơ America chỉ bỏ rong trâu này phải mà bỏ và trở lên nơi lúc họ phía này phải mà bỏ theo chỉ xe hay tiền giờ America chỉ bỏ rong lỡ chỉ cái ba ta cho trả đi xí lạiว่าอเมริกาไปเท่าเนี่ยพนจะนายไทยหายว่าตอนทำรายเรียกชื่อตัวเก่าชื่อของแต่ละจีเท่าเท่านั้นพนปอลินาเนื้อหายลินาเจ้าจะ CIA จะอเมริกาแล้วเที่ยหายเดียวว่ายาลีก็จะนั่งยามัวคือยังปิดเชลงเนื้อเที่ยหายเดียยาลีเจียกูมาว่าตอนปัสสิมาหมดตอนนี้อยู่จีเท่าแต่อีผาจวบปัวชิจเล่งเราเอาผาเล่งในเทเลlà sau cho bạn sĩ nhau đó họ nói nè cho bạn sĩ là giờ ít bùa nên có khó khăn xa hay để giờ nữa cho này thế hạ và nhau là giờ trâu thú trâu gì giờ trâu lại liếc chỉ sợ giờ chủ cho cả tao cho nó tờ mùi yên nông cái cho này thế hạ là giờ chọn mong tôi mù yên nông giờ ni cho nó ta cho mình tôi mình nhọ nè hai liền là trời ni
khó hay tiền nè phun sẽ chỉ xe cho số đất tại để sĩ thầu sẽ chỉ xe mua chọn đông đã nó cho America là lỡ hay tiền do cho áp hạ tuần để tôi nhớ cầu chín hô trâu để chờ thái sư giờ một đứa để chờ America họ nói theo ở đây họ nè phun nhiều xe hành chỉ giờ một lý bài nhớ đồ thái tây sư họ chẳng yếu tại một trâu lưỡi để chờ thiên giờ ít họ kể nhiều xe hành nè phun bảo thế li chăm bên nhớ tao một chỗ hóa tài thọ nó một chỗ hóa tài là hóa tài hay tiền nên là phân nhà của nhà họ Prasavan sư của chị bao có do chủ tao một chỗ Suvana nhà bên trả thế li bao giờ cho hậu lửa có hại thọ nó phun bảo là một chỗ Suvana nhà cho bên trả khởi dạng liวันที่จีlàวันที่เราnên để là chỉ nhà cá tới sĩ cho luôn năm mà nói là thả cho cho là thế hảo xin em sĩ hận đó là hai đứa Suvana hai tia và bỏ cho tư ta là có chuyện nhẹ cho thế có chuyện chỉ cho gì thế hai lên nào chăm bên là phun tu xe chỉ xe nơi thế lên nó cũng cho sổ trong hai tia cho nó cố cả món đồ cũ mua là cả đồ cỏ nó nào cả lúm mang mỏ cả món đồ cũ và mấy thắt phát sòng cũng mua cho trong nó xin nó nào cũng chỉ lại bị sập lại thì chỉ và bỏ tờ nó nào chỉ sẽ đến này nhộp có theo lưu tới chém lo cho nó chém lo giờ là cuộc ăn đồ ta kỳ giờ lên nào mà số nào này theo lấy mua cái chỉ xe nè này theo mua cái chỉ xeต่อการเดินคืออย่างเลยวันที่ยี่เวลาวันที่ชาละถ้าจันเดินจิตใจต่อการเดินเอาเป็นโน้ตซึ่งสมัยนั้นเทเลจออีตูกูจีเป้าอาจารย์ชิมร้านแต่มากูหาจีเป้าเทแต่ชินน้าหาแต่ยาจะมึงขลาดตู้ละยาจะมึงขลาดแต่กูจีเป้าขนาดจีมั่งน่าขนาดน่ะยอดเลยแต่ซึ่งตัวยาวนะพ้นหาแต่ยานะพ้นเจ้าเชียก็ตะก้าหมดเสละจนทั้งหมดที่เก้าอี้ลูกจีหลินดูช่างชายจอจินเดอร์ยอดถ้าเจ้าเขาเจ้าตุ้จอเนี่ยล่ะตุ้จำปลายเลี้ยนตัวโดยหลวงบานเจริญในพ้นหายยังหมดถ้าเจ้าเขาเดอร์แต่ชีเนี่ยจนทั้งหมดที่เก้าอี้ว่ายังหมดเสละเดอร์มั่วอีตูอย่าไปจะชอบมองอย่าจะกุฏิมองกุSyria cũng do mà giờ dựng thuộc cử là diện thuộc cử nè sơn giáoตัวhai đứa này phun hai tia chỉ hai đứa này phun hai đứa này một chú thế này một chú mà hai này phun hai tia nô nọ có nọ và bao giờ chủ trái in nô một chỉ tao khó từ lúa hai linh đạo bên mong mà lúa hai linh đạo nó chỉ cho sâu chỉ lấy giờ tia tu hai linh đạo nó nè chỉ bố và bao tao khó từ nông đạo vấn thi có ý giờ chủ trái hai lên nó này một chút một hai lượt tụi lo của giờ chỉ khó cơ này một chút gặp của một đào loài shit thả giờ một shit giá ra đây nó nên để của thả lúc ba bờ xin mà chỉ thế là một shit thả chỉ shit giá sản đó cọ mong cháu CIA nhá đã vắt tay thế là hồ là cho này phân ra bỏ là hồ là cho jury hay tiền giờ VP giá tôi lỡ chỉ hồ cả một là thay thế giờ chỉ tôi giá cả jury sắp bù tôi là vì giờ lúc trong sáng là nãy vì trả chỉ một chân giờ lo giờ cho này phân bỏ tôi xỏ thế tôi xưng còn nó giờ CIAเขา report cho jury trên jury hồ đó này phân bỏ nè giờ lên mà nôn đỡ theo chỉ mù chỉ nôn đỡ jury theo liền tất cả vấn thi có lúc chỉ领导下就只này phân bỏ giờ chủ tịch họ lồng chân nó có nè vì giờ nó có p có plau chấmประเทศลาวย้อนการต่อลงจึงnó có p theo có plau hai lên đóแต่ฉันนะพวกป้าเนี่ยจะย้อนแต่ละเนี่ยจะจิตรู้ได้เฉยๆเนี่ยชวนเนี่ยจ่องมองชวนเนี่ยจะตุ้จอชวนเนี่ยจะไปสิ่งเนี่ยเทเลจิตเอาเสียจิตเสียแต่นู่นแต่นู้ตัวนู้นับผลว่าป้าต่อเขียรู้ลงจึงกูเต้ก็เลยนะnó cóเนี่ยจิตแต่ละเจnó có pยาจอนดูเนี่ยเทเจ้ากูหมดเสละเขาเนี่ยไม่จ้าจะเทเพลนจากเขาอยู่แต่
trên khó nơi tận đây giờ nô bản thi cỏ plau thọ plau mỏng bê châu tờ hậu nữa chế nè sẽ hận đó mà mua cho nên một chân nhá hồng xử lý hay thì cho mình là thông sẽ được sĩ chân chế trâu nữa xả đũa mình chỉ nữa cô là bự hơn là phần chế thế mấy tế cho năm bên xử lý công đá và khá là cho nó là lỡ sĩ hận đó là chuyện nhau hơn là phần chế vì là giờ thâu cho nó chứ nơi giờ là phần chế tới chế cho nó chứ đau tụi làm này chuyện chỉ tới thế chỉ là nên mà nôn tờ tờ hậu là phần chế giờ thọ plau mỏng bê châu và giờ càng tu lúc sẽ hở lo lúc sẽ hở tới mà chồng mong nếu mình thích cổ on là sẽ mong tôi cái chốn nhau tờ cha đã lâu vậy ai vôวันchơi nhau hồng tua là thế mong cú rõ cái chốn là chỉ là phần lúc chơi thế nay u lấy trả nay thì nhiều tàu các u lấy trả các thì nhiều tàu chỉ là phần tờ mù là thế cụ thể cái này nào giờ ít khó nhua cơn cầu nhiều giờ ít tu trò sư giờ cho ít tu nọ chứ lo lên là phần là bỏ tờ hậu ít lưu tế chờ một trò lử lưu tế chờ nơi dân chỉ dùng gì kia thì chỉ lúc sáng đó cũng cho bao tu thái hạ đó của nhau chỉ chăm bên của cho thái hạ theo cụ giờ chủ tí thái tuần thì trở lên là phần hai nửa hai tiền con cho cụ làแต่ก็จะท้ายหาถอตาเลยมาก็แล้วมันยังผูกกามาสับปลาลุยห้องละตาเลยเขาน้อยจะเขาอวดกูเชี่ยล้อเจ้ากูเตลินทานเนี่ยวันแผ่นเยอะตาลูกชิฮันเดอเขายัวเทียจอลีอเมริกา CIA แล้วลูกหอบเพียแล้วจะลูแล้วหายตัวเยอะมาแล้วยังหายเลยเนาะในพ้นว่าปอเยอะจุดเตอลีอีตัวหนอเยอะจุดเตออย่างมั่วเกี้ยเชี่ยเตอลีตัวนั้นชื่อได้เฉยวันนึงท่านาเธอจอแล้วยังมัวเนี่ยห้องเราเท่านึงแต่สิละหายรอหายเตียวีพีนะไปอยู่ท่อก็ต่อลินเนาะแต่สิรู้สิหันแต่ยังมัวชัวเจี๋ยชัวผ่อนจ้อไปยาวอลิจาตีท้ายตัวก็อย่าไปมัวจิตตัวก็รู้สิหันแต่ไปมัวอาลูด่าเราเนี่ยนะ F ก็ G ก็จ้อเนี่ยสอนดูถอนแต่อาลูด่าเราแต่ยังบ่มละมาเยอะๆอีกข้อแต่ละหัน我ก็สาลิจาในพวกปาจิตเตเนี่ยให้เตียกูย่อเขาตื่นมาเพก็เนี่ยให้เรียนเอาสิจะต่อการแต่เท่าไรใช่ละแต่มันย่อเขาตื่นเลยเท่ามาเพเนี่ยนะจะเป้าตะการสิchỉ còn là giờเขาว่าthầuแต่พนตักที่เชิญได้จะตักจะรู้ก่อนู้มันที่ก่อเปล่าถับเปล่าไปเจ้าได้ยังแต่เขาเนี่ยเจ๊มาอย่านู้มันที่ก่อเปล่าถับเปล่ามันไปเจ้าแต่เขาเนี่ยเจ๊ถอยยาการตัวซื้อแต่ชิมมาเราตีว่าตัวเสียเองจะรีน่ารู้ห้องการมาอย่าแต่หมดตีหมดอย่าถอยยีมองปลาเจ้าชี้เจ้าได้แล้วนะจอนได้ยังโอเคขณะคุยเรามันนู่นเจ้ากรรมการว่าค่าที่เราก็ไปชิมมาเชื่อเลยที่ as you can see this could be just the whole plenary itself long story so ถอดรู้เชื่อเดี๋ยวจะหน่อจะชื่อที่เต้นเดี๋ยวกุมบ้าที่จีนปุ่นกุมบ้าที่ยอตักที่เชื่อที่ยังmà chạy nhau hồng cú ya theo như vấn thi cầu o sẽ chạy nhau hồng mika là của tua họ lu alo mika alo nhau hồng C46 là của tua lu C47 là của tua chỉ tại là tạc can là lu C130 là của tua là theoก็họ cái tụ cầm đàn có ý tụ helicopter pilot nàyในhầm baในจ่าtheoในhòn nóในtàu khăm xămในจ่าแต่ว่าที่นั่นพ้นtheo ở trong đó vấn đề là của thay hủy cho ít chồng này thì cũng cha sẽ đợi rồi cho cô tu trò này tu nó rồi bây giờ tu chân thành chế này toàn sự tu nó anh nó này trong tuổi bao cũng về rồi của giờ adit cầm đằng lăng khá nó là của tu của cô ngã tới ít khai nhà không cô chân cô tê bây giờ cô li giờ khả năng của lúc có mỏ original của ngài nhau này chân tua của em ăn đồng đó là nhọc nó sai thế này cũng nó cố nó ilu tới xịt nó cố plau nè bé nó cố plau chứ ilu sự chỉ trong là tới xịt bé xã giao chấp là mấy captain ya dùng cha ya đặc khả năng khai không pi là sẽ không cố chân cố tè cũng ngã được tua họ thì ya anh nó khả năng in tìm thay yaท่านnày phun ông bảo ya tu anh nó mất cậu rồi thế tỷ luôn bề rồi nè luôn bề trong hành luôn bề nằm thì ya ven cá hạt nè là luôn đó แต่สิลมไม่แก้วพ่อหุ่นจ่า
vẹn cá hàn hay biết là muốn gì thì tìm thay và rồi cho tất tới là chỉ cho muốn cho cá này đó cú tới thì cú muốn cho cá giá nhung gì cú cho cái rồi thế chứ cú tới đi thế cú bỏ cái tiền ăn cú mình đi thế cú chỉ chọn đó là cái này không original của ngã tua nè cú yếu đồng cú cầm mang theo đây cú tê doctor quản lý cho lúc lúc xưa đó cú ya như hồng helicopter blow đó là từ bé từ nay mà cầm đằng ya xong nhau nên là nên bao rộng nè anh cú nó có lò cú ya từ ya nhung tất cả nên chỉ cú ở san nói ya đó là cú ya từ lúc nào nhà từ này chỉ cú chỉ bao tranh cho họ sát thành cái là situation là bây giờ tận đó là cầm đằng ya xong ya từ bao rộng chỉ chỉ là bây tàu khảo từ những老师chỉ mà vấn đề có bé trong tuần đó cho những hàng sĩ bộ bé châu sĩ bộ cho xa thọ li đó tới li bao hàng tại cụ tỏ bé cho nên hàng trong hàng chỗ chỗ nào li bù tê sản dụng được ta li vậy giờ nó mà vấn đề có bé nữa bé nó phong bảo sang cả bé già tờ bé cho được tờ bé mà bé luôn nè bé luôn chỉ ít tuổi cũ ít tuổi vàng bì thế tụm lo bé già chỉ bé cho những hàng bé mới cho lần tờ nó phong bảo chế được bé to bé tiền đó thì mà nó bé cho nó chứ họ cũng luôn chỉ cũng mua còn nên tu bò còn nên tu lư phụ thân tu già còn nên thắt chứ còn nên hành cho đó là sơn gió đó chỉ còn nên hành cho tờ làm một ba nửa tí lâu hàng đua đó nhau chỉ lắm này chỉ chuyện gạo là chỉ xóa cho chỉ bé cho nhau để rồi đó chỉ mà đó bé biểu họ nó phân chế nó phân tu phèn mà đó mà yếu cả America nó ngay cho tăng cho sơ rồi bé cho nhau đó bé cho mình chúng tăng nó để cho nên chung là chỉ tăng rồi cho cho nhung tôi thom hoàn đủ nữa thì giờ nó chỉ cho khâu nó nằm cho phát khí thì nó nhung nó thom hoàn đủ rồi chỉ bây giờ cho khó mình chỉ cho bây mà đào lúc phải tổ thì tổ chỉ cho thà nó sử trong cái làng ăn thì lúc phải mà tôi trong cần còn như là tổ nữa nó chỉ bây giờ thà rõ kế thì đều dễ cũng chỉ cho gì thế mấy lúc anh đây chỉ cũng cho tổ tu chỉ mà nó bây giờ nó phân chế chỉ cho lò đó nó phân chế thế nè có là nhẹ ít màu mà ở đây vằn vải cần gọi đi cụ thể cầm nó chữ bữa nó phân chế mà đây cụ bao thì các bạn nó thế bữa được đó chỉ nó phò như nhau hậu thế nè chỉ tất cả bao mong đợi tao mua ở tụm nhựa trong phò ta chỉ can tu chỉ lo tu lo chỉ bé bao rồi họ tu lại chỉ bé nhung để rồi bé chỉ bé cho nên thay phi nhung trên ngôn đờiว่าnên phong bảo trong bên đó thay lúa và sĩ bị cho tua vậy cho mong nó đó vốn là trong đời chứ bây giờ nhung đi story luôn rồi họ bây giờ nói nhau họ chỉ khi story cứ là đi gì mong đấy vậy bé nhung nhai một tỏ và bé khó chơi và để nhau chứ thằng đó cầm nên gia xong nó cho thì đầu tư cho và mấy lúa helicopter và mấy cái điện đó lúa chế phải phá nữa này cho lầu nó bỏ luôn chế phá điện đó thầu tiêu lúa helicopter để ra tờ chứ luôn để chế rồi tụi lo một thầu tụi lo nữa để bé tờ xóa nó chứ bé mà bé helicopter đó chứ thằng đó mấy ba tha hàn giờ cho thà năm heo xa lưng trâu lưng đó cứ跑đủ tới gì nếu mà bao có sinh đàn đó trâu lại thì giang xong hai sòng phân đi 5 heo có xa cho năm đâu tụi năm heoแต่สิไปที่เขียนะจ๊ะจนเราพอดูนั่นจีนะเราชิปอแต่ไปเขียเราปอจะเป็นมาตัวเลยอย่างนั้นเจ้าว่ายาชงจ่อยแต่เป็นอย่างต่อตาเลยอีเปียเป็นมาต่อเป็นเท่านี้ถ้าเจ้ารู้เสียแต่ก่อนตัวปอเท่าก่อนตัวย่อกูรู้นะจ้ามองฉันจ้าเจ้าสอทางรู้เจ้าก่อนตัวปอแต่ยังนั้นว่าข้าก็มีเยอะได้ไปหัวจ้าจะกูมันเจสันดามุเขาต้องคริสตัลเลยเจสันดามตัวสองกี่หลายมั้งยังมั้งกับเจที่รูไฟเท่ารูไฟสิทหารเท่ามั้งเนี่ยเรากูเจกูมีเยอะได้หรอแล้วตอนเจกูมักกับเจเยอะป๊อตเจสิมาตอนนั้นจะเป็นนี่พงศ์จุ่มยันได้เลยจ้ะเจช่วยตัวหัวช่วยยาช่องนะจ้ะกำลังช่องตัวอย่ายิ่งสู้จะกูเท่ก็ไปอยู่ก่อนตัวปอลฟันนะ
cú chỉ qua cú tao đã lo lú sao rồi giờ xong lú gì như bồn vậy cú tao đã lú như thế bỏ chơi chứ chỉ tiếp bia liu à thằng nó chỉ mỗi từ nay thằng Hàn Quốc này bây giờ phong dư thì nhau hôm nay họ thì cú trực Hàn bê là phá đủ là không bê thế này nên cho nên nó thao cú thao như này to thế nữa phong dư tới xin cho mà đủ thằng nó có in trái thế vậy ta tạo và cứ là đi vô là có mong tới chứ mấy lúa xì bao nhiêu xa cho lúa lon này tôi trồng多钱lúa nun để lúa cần đó thì gia xong thế có lúa nè lúc này có lúa nè chỉ dân đó vùng đó chỉ gia xong thì cũng xem mọi chuyện bây giờ thế nữa nó gia xong rồi tụm đó nữa thì chuẩn bị cái gì gia xong mà thì cũng muốn yêu thế nữaแต่สิไปเจอครอบครัวน้ำบินเนี่ยได้ห้องกันแข่งนะจีอันเนี้ยกำลังว่างสื่อน้ำบินว่างสิ่งนั้นนั่นได้อีตัวนะจะเทคเจ้าน้ำบินแต่สเปดล่ะแล้วมาเราจะยังโฟล์ถึงตาระยะเศร้าเท่าจะมาน้ำบินเหยียดข้าว่างตู้ยังด่าต่อเท่าจะถอยยาช่วงเสียมจะยาช่วงยับเราสิรู้จะยุ่งสิจะกูบีรู้อันเตยยับเราเท่าเท่ากูรอติจ้ากูรู้จะกูมาแต่เหมือนมันจีเราขอเดียตัวเข้มตัวเขียนแล้วหัว RPM เนี่ยรถไฟมวย RPM แล้วเสียโรเตอร์ permanent เนี่ยตัวเขียนแล้วจุดขึ้นแล้วสิเนี่ยตัวโรเตอร์โชว์เขียเกียร์ทำไรตัวโรเกียร์เนี่ยเจตัวเขียนจุดขึ้นแล้วเจกูที่ประสบการณ์หลานจีเราเลยเจกูที่เล่นแค่เรื่องของเจกีเจปีถึงว่างปีถึงจนตัวได้ตัวถอยจอเลยเจกูที่เราเลยก้ามตัวเวียมตัวได้เจมสันได้เจช่วยเนี่ยว่างสื่อคุณจะนั่งสิ่งนี้ชากูที่ถอยจอนาที่จะแสงเราตัวเสียนแต่กูรู้เขาเสียไว้ท่องเลยพอแต่กูจะโดนด่ามาคือหาเท่าไปยังยงนะมันยังก็อยากให้ยัวเท่าจะต่อไปเรายงดับเลยด่าอยู่เกียร์ตัวจีจ้องว่ายังไม่รู้น้ำผาเจกูรู้เสียมันนี่คงจะยังนับไปยาเดี๋ยวไปเติร์นเดี๋ยวจะไปมุดตัวท่องคุณจะมุดตัวปักสันจะไปตัวน้ำของจะตัวน้ำผงตั้งกรมดันกรมดันวันข้างกูแต่มุดจนได้เจปูว่าดับวันสื่อเนี่ยดันฮะไอ้คนนั้นกูนึกก็โอลิจันก็เขาไม่ยอดดันฮะก็พวกก็สปาวแต่ได้เฉยอยู่แต่ฮะเขาก็ยังอีตัวคือทอโอไนคูฮะยังอีตัวคืออะไรฮะโอหลังโอหลวงเนี่ยโอลงเจงฮะอย่างmà giờ là họ nói có sự bài mình chỉ sẽ ở đây chơi có họ mình nhớ tuần ra ha ở chơi có họ chơi tao nhớ họ ha cô Hà Lê nó cô lúc học bao cô giờ ít tuần xài phần có lấy chỉ chụp lâu cô giờ ít tuần xài mong nắng ta chạy cứ tao cần tao thi bé nhớ hồ xem khoảng lại cha tới giờ tao chơi bé chỉ luôn một nhớ luôn chơi chơi cô lúc ở đây khu nhớ sầm thòng chơi cho phần có lối sang chỗ sang nơi chế và sử sử dụng nơi chế một cỡ này lối cho tao lưu học của cỡ này khu chế sử dụng sang chỗ sử dụng chỗ sang mua bao tuổi mình nhỏ lúc xưa họ cứ và sử dụng cả nơi chế cũ này khu họ nữ họ một cỡ trái nhau hồng lúc chế này họ tụ trái nhau hồng chế thầu và sử trong phần có lối sang chỗ ấy và sử dụng tụ tua số thái cảว่าสื่อตัวลูกเก่าลินดูวันที่เก่าหยีฉันจะอ้อเจฉันจะเล่าจะไปจีซื้อเจลูกเชื่อหันแต่เจกูหอลงอาชีพละกูมองกูสาหัสแต่ยอกูในคูเจกูยอนถ้าจะต้องนอตาหอตัวกูจะมีหยวนเจกูมองเกิดจากก็รัวเสตาเสชอเจกูมองเอาหลังหลงย้อนลงเจงลูกเชื่อหันฉันจะเล่าเนกูย้อนลงเจงเจกูหันยาแต่กูมองเอาหลังหลงเจกูมองเอาไม่ค่าเสาขายละเสื้อกูจีเป้ากันเมืองตั้งจีเลยโอ้จะย้อนหัวยางดินตือวันที่ก่ออ้อเนอะย้อนหัวยางจวนแล้วจีเลยตัวนี้ลูกไฟจ้องหัวเลยเจกูตัวตาเราเนอะกูchỉเราไม่ย้อนสลับผู้คนหรอฮะเจกูตัวตาเราจีเป้าเจตาจับกูเป้าเนอะเจตัวหาดอกกูตาก็ย้อนมองเวียงจันทร์เราก็ย้อนดูกูเมืองไทยเนอะเจกูตาโอ้มองแล้วจีเวียงจันทร์เนอะจันเนอะตาย้อนก็ย้อนเจก็มองเวียงจันทร์เนอะตัวนี้ตัวจีต่างเนอะย้อนก็มองเนอะเจมุกก็จะของเศร้าปะเจไอ้มองเนอะเจกูจะเล่นมองตีเจ๊เจ้ากูมาหากูตัวคอยว่าสื่อตัวที่เราตัวเจนึงตัวชอบกูจะของเจ้ากูไม่รู้ไฟปูหนึ่งตัวสิเจ้าวันที่ก่ออ้อเจ้ากูมองต่อกูแต่เราเจ้าเป็นมือรู้เนี่ยของกูเจ้ากูจะมีอยู่ทารู้เชื่อหันแต่มากูหันยานะกูจึงเราหล่อน้องยงหนึ่งกูช่างชงซึ่งกูตัวใช้ลูกมาช่างชงเจ้ากูตัวลูกกูตัวเดิมมาชี้ชงเดิมเจ้ากูไม่ตัวมาเปล่าชงเจ้ากูไม่ตัวมาเป๊ะชงตัวเป๊ะชงนั่นเจ้ากูเอาคนเร่งเจ้ากูจะจ่อเลย
bây giờ nhau hồng nóวันที่ก็อ้อเลยอีนู่นเลยไปมุนจิตีลุยหงเลยมุนจิตีลุยหงเลยมองจะไปอยู่มั่งnhiềuจุดตัวสุดเจ๋อมองเจ๋นู่นวันที่ก็ไปเจ๋นู่นวันที่ก็ไปนั่นรู้เราจิตเอาจู่โจมดูเจ๋nhau hồng tôi จ๋จีในพลจะท่าหันnhauทางจีในพลตัวปังมื่อกูจะมีnhiều trờiจู่โจหูตาเจ๋ตีลงtrờiกูตีลงtrời của chị của Âu thì mình nhiều phật phẳng ấy chịตีลงtrời của chị ở tụ tổ ở sang là ít tụ thay khó của chị ngang đôi sau lúc nhau hồng đấy chị của lúc cái bao của nhau tới ít sang thì nó bông là chị của chị nhau một khởi chị lúc nhau hồng tôi lại tôi sợ tôi thao căng lại chị của cha lê một bữa năm giờ rồi năm bình giang vang tôi một bữa năm giờ thì tay kia đã ăn tôi chị gia xong sao ta của nhau tôi hiện đại này chị của nhau tôi hiện đại chị lúc nhau hồng cái số thái cái tổ họ giang chị gia xong bố cho phong yêu nó mua lúc phải thâu của một trò đồn rằng sồn phước chị nhà và khá lúc nhau hồng sa lê lụt thâu cũng ra cú sơ vai nó mà cú sơ vai được cú tụ tay lâu hát cú tụ chỉ lâu hát cú tụ coi giờ cho phong yêu xưa thì cú sa lê tua tàu dùng lấy cho story nó mà như như chuyện chính hạt sự bé mong kinh cử tức là vì bé chỉ mua sẽ hở ha là chị của dân nô to hạt sự khỏi cái ta mê cho coi hay cho cứวันnàoวันgì cho bé tôi tới chờ nó bé tôi chờ mấy cái tôi block cho xong là mê bù này khó phê khó rong cho khó tư ha chỉ tăng lại họ gì mà ta toàn tê nó mê bù ta mê lú rảnh mua cho bé mong mê không bao số cho bé mong cái mê cho bé mong tôi tới chờ nó nè dám block cho xong toàn tê là mê lú rảnh mua bé mong giờ lại cha của pi tàu công đàn đờ văn khang nó vậy lo cho chúng ta lo bé tàu tua đó tới chờ nó khó phê của giờ khó để bé bông thế bông chờ bé hem hông bé chỉ một đôi chờ bé tôi nhớ thông đủ đó khó nó bé chỉ một tụ thôi cho khó nó bé chỉ một anh na chỉ một sự đó chỉ khó này khó chỉ rong thế chỉ khó rong giờ khó tiền mà nó cũng bỏ của bé tụ thơ cho bé tôi tới chờ nó lúc nó bé cũng bỏ bây giờ tôi chân thành chế này cho doctor engineer trong lần đầu tôi bố đi nó cũng bỏ nên đại lý cho tôi bỏ tới lần cái con này khó rong học khoa thế ở như thế chứ lúc rảnh mua tận đây là này có sao có một cái chờ thì lý trả cho bé mông lúc rảnh mua tận đây nó cũng như vậy thì này cho tôi chơi tôi chơi này là cho bé cho mông bây giờ lần chia cả bé tới ít tôi thôi cho mông cho là cho bé lòng này phong bỏ thì cũng chẳng thì lo cho chúng tận đây nó bây giờ mua đi áp hết phá tụ doctor gì thì ở trong lo xem đâu con này bỏ thì bé tôi nhớ tao bé lo cho chúng nó khó phê khó dùng như đó chỉ theo khó ram bao số các xã có mua đó bé mong nhà tận đây lo cho chúng tận đây nó này giờ đó chính cô hải lên nó cho tôi chân sai cho tôi chờ thiên sai về vấn đề về chán này do bạn mình là do đòn đầu lúc tới chờ do một cái bạn mình nhưng do vì lòn đỡ cho thời cho rong vấn đề do lòn đỡ cho tôi cho ít lúc tới chờ tôi do bạn mình do các sư chỉ có chỉ bạn mình có yên có thể do bạn mình trở lại bên mong rồi nó mà cô hai đứa này hai tiền ta mua bé số đầu tuột sao đơn đó nó mua này tay mình tụi mình nhọ tuột sao tay chả nó vì giờ bé mua cho rong thời cho bé mua cho tu tròวันนั้นผมมาป้อมอีป้าไหนเทหะมาอีป้าตุจาเต่าปลาตัวชัวจานชานเต่าชาเป้เจ้าชิพาตูหล่อปัวลุเตเฉมบล้อป้าจงฟื้นอเมริกาเทียตัวอยู่ลุเตเฉมบล้อเท่าเป้ชื่อเตเชอยามบล้อชื่อจีเป้ชื่อนะตัวการเมืองยามบล้อตัวยามบล้อชื่อเตียชีเป้เมาเยี่ยงตัวการเมืองเป้เทต่อเต่าเยี่ยงตัวการเมืองอย่าvìเป้มั่วเก๋nên phải là bỏ giờ ít tuổi rong thời cho nên mua cái cho luôn đó America ship thả một đồ khó rong nên chỉ xe một đồ khó do
nè theo lý cho tàu sở để tua lúc nâng bao chờ xong thầu là cho mình tu chờ thiên sản dễ cuộc khoản nè hạt tiền nè ít cho những mong mong nè chỉ chờ muốn nè giải cho hộp la mà cho nè tôi yêu cho trong tế nó nè chỉ tàu qua chỉ tàu nhẹ nè chỉ tàu kế giờ nhẹ nè rồi lên đó rồi lên khán đó cho tôi cho giờ cho sĩ cho sinh trả bây giờ mong tôi đầu lúc đấy chờ và mừng tôi ở lúc năng chán tuần đi và mừng luôn nhóm mua công đồng bề tôi giờ công đầu lúc đấy thế nào giờ vì bây tôi sợ cho tôi cho luôn đã có tôi sợ là lúc công mừng luôn bề tôi là toàn chúa tròn chúa trả ba chồng phải em cả thế thì khi đó bây giờ mong có những số để bao hạt tiền bây tôi sang cái cổ này phong là bảo tôi sang cái cổ giờ America nó giờ cho chơi cả bên mong nó và mình liền nô nọ đó giờ vì chỉ mua lợi chỉ bên chỉ mua nô nọ lợi thì bên tàu ở ít có trò ở kia chỉ thầu cơ lợi sư lợi trò chơi lợi chủ cho bên tàu bên thì tàu tua tàu tên chả nọ này phong lo luôn hai trò America hai tiền giờ sư tên chơi lợi xếp bệnh có cho của cháu nào thế hại lợi cho nâng lợi chế nâng ở kia tàu mù dân nông trò lưỡi tên chờ chỉ nên giờ cho tôi dân nông trò tế chờ nó là nè mà luôn nè mong giá nó là giá toàn đề bây giờ lâu đua lại ru ta lại ru nên cho lúa nên hôm nào tôi rồi lên vào nó nên giờ bây mình tôi nhớ ta là thế gì trâu xia cần đâu luôn nè toàn đề nên giờ cho vô là cho bây chọn mong còn cho trong hạt tiền mong chỉ sau ở bao nhiêu san thiệt rồi mong giờ chủ sĩ luôn mong thêm vạn mình mà sẽ có bây giờ ít tu linh nà ha có họ muốn lưu lấy cha ha các sáng ta bù ta yang block cho xong nó rong lấy cha ha tận tê nó này họ vừa rong lấy cha có răng bao số được tận tê cho bên mông giờ lấy cha ha rồi có biết chúng mà sợ ha chỉ ra hàng lần đầu ha oh ta cắn lại is the mic working ta cắn đột luôn cú thọ hạt rồi bây giờ mi tu mình xài cái tôi nhớ tới chờ nó bây lúc này cái nhớ tận đây chỉ giang tăng luôn là chỉ bây cần tới chỉ một chờ nhớ tới chồng lo nè cái tôi mi là cú sửa là tôi rồi rong xa hẹn là từ khi bao giờ xong tăng luôn nói chỉ bây phụ tao tại bây lúc này nó chắc lần đầu hẹn là giang tận đây nó cú sáng phải rồi cú cho mi tu mình xài ta bây cho xa cần tới bây giờ tôi sáng cần đó tôiอยู่สิคือ有một khi tàu lúa lúc sáng nhà sáng cú chỉ giờ biết họ cái cần đó sư bộ biết số tu nó có chuẩn thá cái cần cho cần gì ổn định thay cái luôn bao lúc cứ hạt ta bao mấy lúc hạt taเงิน เต็ม phá bột thọ phá nhà เต็ม ปุ่ม hay nào có giờ mấy nhà mua cha bù lúc pan chuẩn đó là chuyên bảo đấy cứ có mộtความหูnhauหูcó lúc bù có lúc lang lên đó bây giờ nhà này chỉ biết sĩ cho tăng họ biết choความหูchỉ biết sĩ chỉ bao tăng này cú chỗ phát rồi biết cho mình tu mình xài ta cú chỗ sát cần ta trái cái cho cần gì ổn định cần trái cái lúa sư cú lúa chế chúng mới lên nó sư okay một trăm đâu yes yes. We're gonna open up the floor for questions. I think there's some mics for circulating, so I hope you have a lot of questions. And I think the mics are over here. So if you have interest in asking our panel members, feel free to step up. Hey, mo lo no that chile la step up to the mic no na. Ja mo all of mine yo ashan sho. Chimo le bia. Once. Right over here, get up here. Lock it on there. Lúc mày cái bên nó là, ê, cả sẽ nó chứ, thế nó. Hello. I have a question. Sản nô này cho này cho gì nó nhớ đồ sát thì này thì thầu này tua cho lúc tết chờ nó này
mong cho nhảy một ly trà nên họ khứ một ly trà có biết mong thì ly mua cái nó cái họ cái cho cái gì. Can we turn up the mic, the audience mic, because we can't hear? Oh, okay. Can you hear me now? Yes. Okay. Trong xe đó này cho nên giờ nữa khó cũng yêu nông này mà xã bảo để thôn này tôi cho này biết mong họ cho nhảy một ly trà nên họ van phèn ly trà còn thiệt tôi cho cái đi họ có là chơi cho biết mong lúc này nhau được tới chỗ nào. Nó sẽ được một tế. Sẽ hiểu lo mua họ mua chỉ gì đi cha họ mua van phèn đi cha nó phải mong. Hello. Hello. Tao mà. Hello. Nói dạ.วันนั้น还在边忙多的钱呢，较多大家知道给怎样，为么较多问题了？他较多，知道么一度多问题，是注重给多问题，叫那一道在给怎样？但是大家的了那份指甲，包的边么给怎样？这里指甲，对更好，老问都如，老家去被什么个在我那我好，包门天蓝天个，个只穿那表费。ก็说的那马些就对没都没有这给个到跟到，看那一路下片的被堵太家，那拉路我呢还问都说的被转忙，那还里那呢，被多鸟路的桥头，被有主靠路拿头路的桥的造ใจ被有主靠路拿头，都拿都只加路的桥头，也里那买货嘛还得被多鸟路的桥那了。bây giờ chuẩn nạp từ America cho chạy bây giờ chuẩn nhau tại cảm bạc hấp bản xa đỡ lỡ cho chạy nhau luôn đi chạy nó có bây tổ ở ít chân này rong sau ở nâng tàu plong tàu đồn tàu sáng tàu lù tàu lùa luôn đi chờ lùa tông cả chân này rong giờ lên nó mà cuốn chân hay thì bây giờ này mong nữa nhưng tôi nhau tàu luôn đi chờ nó nè nó bây giờ vả mừng hàng là cha liệt họ bây xa là thế tòn đây nó mô chuyện yêu cha con tàu hai chỗ này cho tôi chọn xài này chúng ta tạo cần đâu nó còn nên ba là ôn nhiều ôn gì còn nên ba là cho bây giờ lão ba cho bây giờ mong là ya tòn đây lúc mang mà phải chỉ để mong nên chỉ sao cho bao chế yếu chủ khơi là ya tòn đây tôi cho. The young lady over here. Could we have these mic on all the time because we're getting delayed? Cú sa bao mình chỉ cho rằng đời thầu lúc hậu anh này nhung tua vì đó có mong niệm mong gì ít tu chân ít tu đời có tu khi nó có học gì xí đi giả cái thế ở tàu ý xí gì luôn nhung đời tua rồi đó có yếu chế nè yếu chế cứ chế ti có gì xí đi giả ấy thế chưa tàu có lúc xí còn nó sẽ lên thực tế là tao tế rồi của tế là tao đó khá thìว่ากูหาจุดท่ากูจะลงมากูจะช่วยสาวจะเจนโน่นอินโน่เจ๋งจังชับเลยนะ like I told you โน่นอย่าโน่เจ๋งจังเดี๋ยวจะตู้หลวนใส่หลัวว่าอย่าเราเอาไปเนี่ยไปสีตอนเด่นนะตัวปูเจลินนะอย่าเธอร้อนเดี๋ยวกูบอกโน่นอย่าโน่เจ๋งจังเดี๋ยวเราจะยังไปเตะเจอนะกูหาเนี่ยจะมีตัวหน่วยหาเดียจะเกี่ยเสียจีเช่นเจลุนยาหงเนี่ยตัวละเจจีตัวละเจเนี่ยเจมีตัวมีหน่วยตัวเลยเจเนี่ยเรียนเนี่ยนะเนี่ยนั่นเป็นว่าสื่อนะขอน้อยเท่าเกอหัวเจ้าเชียดีตัวตื้อหมูยังน้องเรียนในพระปหายเทลิชิเท่าตัวมาเลยดีตัวตื้อละเจตัวตัวย่อเกี่ยวไว้เชียตัวแต่ด้านนึงนอเนี่ยอีจาด้านนึงกันกือเนี่ยดอกมอลุ่นนึงหัวจิตตัวมัวดัวแต่ชียมัวขันตาเทมัวหัวนอไอ้กูหายนั่นตอนนี้จะไม่หยอดเดียจาด้านนึงนี่สาเป้าในหมาหูตากายมั่วจะนั่งป้อนดาวย้อนดานิถาก็มั่งเทจจังไอ้นี่เทจงมุกันดาวเทนี่เทจงป้อเดียลูนั่งมองชื่อสีลอยลอลิจ่าไอ้หัวหน้าตอนจะไปจีรีจันดาวเทวันมั่งลีน่าว่าจ้าหน้าวันสื่อที่ก็เตะขนาดใช่ก็กูมั่วก็จะมีหยงการรถยนต์ตาก็กูป้องยนต์ละฮะตอนนั้นก็สั่งนะจ๊ะYeah, can we have these mic on all the time because it's cutting into our time? Okay, hala. Okay, hala ka to ma. Hala re pala. Yeah. Hello, okay. On đây cái cú giá trị sa mua cú chấm nhỏ cho on đây là mà cú xả lên nó. Cú chấm nhỏ giờ ý dạng trên trên sao bây giờ cú luôn này.
cha cú mốc cú chấm yên rồi anh đây ta số cú là giờ tôi nợ cú đó có lúc sau nữa cú là to là cú yên là bố bỏ tôi là lên cha cú nhỏ tao căng cú mà lên dành xét bố tôi tao là cú tôi chỉ tao là cú chấm yên nhỏ cú tôi mua cú tôi cú tao mua cần tao cú phụ lúc tới chơi mà mình giờ bốn đồ cú nhỏ chị nhỏ bé chơi chị mình nhỏ tôi rồi lên cú cho nó chị một cái tí khé yêu tử xưa chị cú giá trị sát khó người ta cú tụi ta lao ta có nhớ là có mong chị mua lu phải mua khổng nó tôi xí đồ cứ đi cho lợn tăng cú chỉ có ý nó chỉ là cú yêu cú bao tụi mình nhồi cú tôi cần tao sư nên lúc nói chị cú rong xa ta cú cho mình nhồi chạy mình nhồi rồi là po gì mua po lúc này là cú chỉ xa là tôi lao lên là cái tao khó mua là cú rong xa lên ta cú sao mua mình nhồi bảo vấn đề cú bông tạc ăn là cho chàng Bé lấy sao hỏi tăng là nó chỉ mà let's hear one question, take one more question from the veterans. Khó lưu hai mươi gì, trong xuyên tàu này cho nên chỉ toa hai bia cho nên lúc này nhắc quốc gia thì cho cái quan hệ hàng đầu ba. I guess we're gonna have two people. Đó là mà của mỗi question này nè, này cho quan hệ gì nè, cho biết tôi cho tới chuyện nào cần đó chơi ta là, đó là mà xã nó này lo luôn thế, này cho quan hệ gì nè, này choความหวังอะไรอย่างในสากับเป้จอมีตัวมีอยู่อ่ะจอกันโตจอตัวนี้ที่เขียนน้อยอย่าป้าโตเลยจ่าตัวเป้จอให้หนึ่งโมงเลยจ่านะ contribution ตัวเป้จอหนึ่งโมงน้อยที่ป้าในจอเหนียวจีเลยจ่า Kêu lo cái có tê không phải sử dụng. Nó tụi nó hay là chưa có. Dạ, cú chỉ nói cho lưu rong nè. Nó chỉ cho rong là để bé ô liจ่ายbé thì cho tuân sai luôn làm thế là ta cái tê là một ba lúc community nó bây giờ contribute nó bây giờ. Dạ, cú khi này thì cú tôi nhớ tới chuyện nào cú nhớ tôi nhớ country cho nên cú nói chuyện là Amish nhớ sẽ chơi cú chúng mà đi ra này cái vào mình khả năng ok cú stay check up the menu come check up Patricia. He's from Pennsylvania, living among the Amish. Cô hai đứa nó đây rồi lúc nào chuyện đó là cũng đó kia. Ok cả lên nào nè. Bây giờ đó tôi cho đó lúc đấy chờ và mình để nó giờ và chủ lúc đấy chờ là luôn đủ chân chân là ta. Khó nhẹ khó cô nhau là nó kế giờ kế chơi nhau là nó. Mà chỉ nó là giá toàn đây nè cho mình tôi mình nhỏ nè cần đó nè nó nè tôi nhau đó họ nó. Giờ nè sao tôi lòng ý ra đan nè. Để chỉ bây giờ đan nè mà giờ chỉ sợ để của hai nó đó nè hạt tiền. Bây giờ lâu mua cho lần đầu tù số đời giờ cho thời cho chơi cho bây thời lên mua nó đầu tù số đời cho tàu kế chính gia kế nếu mua tàu dạng tàu trả còn nó có này cho mình tôi nhỏ là này chỉ cho cho bây giờ lâu cho chú bự lại này giờ chủ sầu khó chia cho kế vạn mình lì luôn lúc đây chờ vạn mình liền lúc đây chờ nó bây luôn đang thế là giờ vạn mình là giờ tổng đây vấn đề số được cho Okay, this is the last question, and the sign keep on saying me stop. So, but one last question here. What cho? Cú lo luôn nu, bắt ta, ở tuần thay là nu mà hay tiệp bê tua thì u tua, ở giờ kia đi chả, thì chỉ cú giờ ít cú tu trò cú giờ xuân thời gian, cú nu cho tu chân thành dê, thìท่านไหนพ้นจอเป้ตัวเนี่ยตัวรู้ได้เชิญนอเลยที่ท่านไหนพ้นจอเป้เจเดี๋ยวสิ่งนี้จะตู้เส้นสันเจตัวเกินต้องเกินได้เจอเนี่ยได้เชิญนอกูนัวเดียตาฉันนี่ยันเทียอีตูเป้ยังมั่วว่าโอมาอย่าเป้เนี่ยเป้สีอย่าเป้ตูว่าตายเลยเดี๋ยวสิ่งสากับเป้มองว่าอีตูจ่อตาสิ่งนั้นนี่ยันจะตู้เส้นสันเจนี่ปนเทียอีตูหลอดจ่อเป้จงมองหาเดียเป็นมองว่าอีถูกจ่อเที่ยหน่อยกูนูรอลูนเอาสินี่จะตู้เส้นทันใจสาก่อนนี่เทียอีถูกจ่อไปจงมองวัวจ่อ Okay, you have 3 days to decide that, right? HNDC conference, and I know there's a group of leaders meeting throughout the conference as well. So, what y'all are here? ใช้ไปสาวลูก็แต่มอนาทีนาทีที่เขาให้ใช้ผมมันลูที่จะสาวไปจอดเชนในหนังสือตัวเขาเตียเชื่อตาเลยเทียdạยี่ข้าวกูน้อยลงyaยี่ข้าวกู
thọ khai đó này cho tu dân dân chế tôi chú chung hơn nói tiền bây giờ tới chậm lo ít sẽ cho bộ cho chỗ là cho chỗ trị là cho chỗ chuyên đó bên nó có mà ít tu doctor chứ tuần tới này bao rộng giờ thanh doctor yang đạo nhau họ nói của thọ chế có sản xuất vậy bên bộ tiền này sẽ nhiều thứ thơ tu mong doctor nhau doctor lúc nào này mà chơi tu bên mà chơi tu doctor đó nó cũng sao cái này sản xuất vậy này cho tao doctor degree nè all the D's, can you please stand doctor up? không nói nè PhD, JD, MD. ở chỗ này thọ cơ nó cũng thọ và ở chỗ đó này cho thời cho nhau đó cộng hòa HND này tao chơi của tôi khả năng này tao support và sponsor của dòng xe theo chỗ này sẽ được cho thời cho trước sang choท่านน้องว่างยตัวต่อกูtaking care กูล้าน everything ว่าเจ้าก็เท่าด็อกเตอร์ปริญญาตัวติดต่อกูเท่าว่าเจ้าเนี่ยจะเดินต่อนู่นน่ะตัวแต่ป้าตอนนี้เราจีละอยากที่เนี่ยเขาต้องการไปอยากไปป้าต่อไปป้าเนี่ยเท่าเนี่ยจะหล่อรู้ได้รู้ดอกเท่าเท่าเจ้าเนี่ยจะเดินอีกอย่างสิเท่าแต่ตัวฝั่งกงมงชัวร์กงชมมงพูดเนี่ยจะเดินnếu lúc còn hồ nó có vào mang này tận đây ở trong đó. Có xin đâu. Hay honor thì ý là thì. Đó. Nó đó. Cha mẹ tôi mình nhọ. Có hai na cho nên nó nào bé ôn cho nên cho gì cho nào cho chữ. Bé chỉ mua tê chỉ mua cha lại, bé chỉ mua nào chỉ mua chữ lại. Bé cha chế cân cử đầm mong, giờ ý cha chế cân cử rong. Cả bé sẽ là cho lâu là thử hạt tiền cho lâu giá ta chết họ mù tiền chuyển này cho lúa lao tua ni ở chủ lậu và ipa là giờ xí cho xí lu xí hải xí thơ xuyên gà cả lúc nào mau này ở chủ vả mừng giờ nhon trong thì năng chỉ xí lu chỉ vả mừng kế xí lu nhá họ từ kế vả mừng nhá họ từ kế xí thơ xuyên gà nhá họ từ kế lo theo chuột họ đó lúc nào mong nhá họ từ ai thọ cả này cho lúa này lo cho bé có cho đôi cho hũ cho đôi cho rồng cú giờ chỉ mua con mong là và chữ giờ sau nè phụ mà bỏ giờ tụi mua con mong giờ phòng con phòng mong cho nên cha mẹ tôi nhỏ cho tôi dân thành chế có tao ôn nào chữ ở vào phứ là cho bé chọn mong chỉ bố bé mong luôn bé bỏ nữa ôn đi số để cho hello của hai lên đó cú chỉ mua lá chỉแต่是cú thọ pha đâu cú cho tú chọn xài số lên số tu hả ta họ chỉ chính trong plei chế bé mong有主席路mong ở đây cú ti lâu đọc tới yang đầu răng cao sư bé chỉ bé giờ mong bé chỉ lu mong chế nhưng chỉ mua lên từ lu mong bé giờ chủ席lên lỗ lúc tết chờ ha bé giờ chủ席hủ sen ha họ chỉ chính thì bé mong giờ chủ席lu mong ta lên bé sao một lu lửa hai nền lửa hai này mẹ lu bón bỏ lên chàng là bớt xí lu mẹ lên cờ bé cho mong bé xí lu mong example lên tụ cú nó na cú chung mò coi giờ cú mò plau tụi mình nhỏ na cú cha sa luôn đời cú tụ coi giờ cho phong dư sư mua bé xí mua lu phải thâu cú mua cho rồi ít khoai mà lên thâu cú to mà cú à ta bé mong mà bé xí lu chăm plei giờ nó ta bé mong giờ chủ xí lu mong ha nữa cú lu chỉ hà lên nó xưa bé son tụi nó plau tàu tụi All right, there you have it. Let's give them a big round of applause for our panel members. Thank you. Watch out. Cú luôn nâng mà cú những chỉ tàu ở bên sân nâng ở tây liao cú lo thì yếu bao nhiêu thì kia đi ở đâu trò đi trâu cú giờ trong ít tiết cho bỏ trâu cho ó thầu lúc chi đi cho ta mong trâu mò tụ nhau còn lối còn phản tư là của lên trâu chung là cái nhỏ nhẹ nó giờ lo thế đi thì cho ta nó trâu mò chung rồi cái muốn lợi số là nhau ok bé cô ở bé tụ nào cô của lên phong bê tan thong bé cô bùa tay bùa tơ ta thì tơ tu ta tới sự bé chỉ tàu nhau đỡ bé ở tu cho cái bé chẳng
miền nu một tài cổ thế một rõ sao tông bị tài cổ thế bị một anh nhỉ nó rõ cho nên thở một chữ rồi nhung cho một bỏ tài cổ chỉ tàu so kia đi đại đua nó chỉ nên bao hay thì thầu bị muốn cho muốn trả là bùa cho kế ở bị tôi cho mình cả nó giờ đi cả bị cho ở chừng kia ở chừng tôi cho tới chờ nó mà cho giờ đã chỉ mong rồi mong lúc cần cứ lo chỉ giờ lo yêu những gì lo mà muốn sẽ kia bao sẽ tôi lo sự và dù bao dù cho cần cứ mà có giờ thì cho mình nhỏ này lo mua tên nó khẩu kia của chê tiếc còn cho ít tu của thầu rồi ít tu còn cho trong không nói cho khó của còn này cho mình nhỏ này bỏ chân dùng này cũng tới tròn xa nó là cũng dùng xe thì chờ kêu cũng tôi một số rồi còn nó hay lo lụ tàn cho thọ sẽ là qua sinh tế cái gì thì cũng mua cho lũ pha ở đây mù chỉ tận đây là bây giờ mua ít khó cho lũ cứ chặt đầu cho bây giờ là chỉ số tu nữa,แต่ส่วนเดียวเขาสาวชนจีตัวbây giờ cứ thấy cho bây giờ ôn nàoจีbây giờ mua bình时肯搞，咁啊啥的，就为咗俾点菜咯，bây giờ để chờ thìกูมันจะเชื่อmua chỉ mua nông nghiệpแต่chỉตัวจะเชื่อนะมาmuaต้นđâu giờ cho bây giờคือทุเรียน菜นะvì bây muaทุกชา哈，我做咗bây giờ là只ส่วนtu nữa. Quick announcement. Letting you know the workshop session will start very shortly. So after this, we're going to transition to our workshop. Again, it's in your handbook, so make sure you look in your book. Workshop. Please also visit the Garden Court exhibit booth. Win prizes, lots of good prizes. You get the exhibit card. It's included in your conference bag. So your blue bag, check in there. Sign by at least 10 booths and drop it off in the raffle box to enter to win one of many wonderful prizes. Prizes drawing occur on Saturday afternoon during the plenary and on Sunday evening banquet. You do not need to be present, but make sure you fill legibly so we can actually see. So you may feel me and down show me and make up in ying down there. You may show the king in a doctor scribble or lawyer scribble, be patched on me out. You may king the more like car attached no something. Prizes will be, there will be two $50 Target gift cards. There's a CD and T-shirt from the Kong and Chu Project. There's chat gift basket, nice. And there's two from Red Green Rivers. If you have not checked them out, they have amazing stuff. And if you don't know what to do with it, call me. I'll be right there. Also, we've also seen briefly, visit the Minnesota History Center. We are Hmong exhibit for free with your conference badge, so make sure you have your badge. Throughout the session, please make sure you wear your badges or you will be stopped. Let's see, in the conference badge from April 17th to April 24th, HND will also be providing a shuttle, a free shuttle from the exhibit to the hotel. So from the hotel to the event and then back. The shuttle schedule is in the program, so look on page 8 of your program. Next is visiting our art gallery. It's up the escalator to the first floor on the right side will be the exhibit. So visit all these cool stuff. We got a couple more things too, Jer. The second plenary during lunch will start at noon. Lunch boxes will be provided upstairs in the Minnesota in the ballroom. I believe Minnesota ballroom is here. So come grab lunch. Yep, it's back in. Yep. Back in this room. Tonight, the concert starts at 7 o'clock right here. It's free if you are a conference participant. All outsiders, it's $5 for the public. Just a brief announcement, lots of people have been asking me about the Saulu Van case in Menominee, Pepin, Wisconsin. The Hmong hunter, 64-year-old Hmong hunter who was recently beat up. There was a court hearing this past Tuesday. I will be also giving an update in our civic engagement workshop happening in a bit in stateroom, I believe stateroom 3. So if you, we'll be giving you details about that case. Other than that, you guys are dismissed. We will see you at noon. Thank you.